tinh thể có thể luân chuyển mãi mãi giữa các trạng thái mà không bị mất năng lượng. Nghe có vẻ viễn tưởng nhưng đó lại là sự thật. Các nhà nghiên cứu hợp tác với Google sử dụng máy tính lượng tử để tạo ra một giai đoạn hoàn toàn mới của vật chất. Đó là một tinh thể thời gian. Với khả năng luân chuyển mãi mãi giữa hai trạng thái mà không bao giờ mất năng lượng, các tinh thể thời gian né tránh một trong những định luật vật lý quan trọng nhất, định luật thứ hai của nhiệt động lực học, nói rằng độ rối loạn hay entropy của một hệ cô lập phải luôn tăng lên. Những tinh thể thời gian kỳ lạ này vẫn ổn định chống lại bất kỳ sự hòa tan nào thành ngẫu nhiên, mặc dù tồn tại ở trạng thái không đổi. Các nhà khoa học đã có thể tạo ra tinh thể thời gian trong khoảng 100 giây bằng cách sử dụng qubit bên trong lõi của bộ xử lý lượng tử Sycamore của Google. Sự tồn tại của giai đoạn vật chất mới kỳ lạ này và cảnh giới hoàn toàn mới của các hành vi vật lý mà nó tiết lộ là điều vô cùng kinh ngạc đối với các nhà vật lý, đặc biệt là khi các tinh thể thời gian lần đầu tiên chỉ được dự đoán là tồn tại khi chỉ mới 9 năm trước. Các tinh thể thời gian là đối tượng hấp dẫn đối với các nhà vật lý, vì về cơ bản chúng đã vượt qua định luật thứ hai của nhiệt động lực học, một trong những định luật khó vượt qua nhất trong vật lý, nói rằng entropy luôn tăng. Tức là nếu bạn muốn làm một cái gì đó có thứ tự hơn, bạn cần phải đặt nhiều năng lượng hơn vào nó. Xu hướng rối loạn phát triển này giải thích rất nhiều điều, chẳng hạn như tại sao việc khuấy các thành phần thành hỗn hợp dễ dàng hơn là tách chúng ra một lần nữa, hoặc tại sao dây tai nghe lại bị rối trong túi quần. Nó cũng đặt mũi tên thời gian với vũ trụ trong quá khứ luôn có trật tự hơn hiện tại, chẳng hạn như xem một video ngược lại, có thể bạn sẽ thấy lạ lẫm. Trước hết vì bạn đang chứng kiến sự đảo ngược trái chiều của dòng entropy này. Tinh thể thời gian không tuân theo quy tắc này, thay vì từ từ tiến tới trạng thái cân bằng nhiệt, tức nhiệt hóa, để năng lượng hoặc nhiệt độ của chúng được phân bổ đều khắp môi trường xung quanh, thì chúng bị mắc kẹt giữa hai trạng thái năng lượng trên trạng thái cân bằng đó, chuyển động qua lại giữa chúng một cách vô hạn định. Theo nhà khoa học von Kieseling, để giải thích mức độ bất thường của hành vi này, hãy hình dung một chiếc hộp kín chứa đầy tiền xu trước khi bị lắc 1 triệu lần. Khi các đồng xu tách ra và nảy xung quanh nhau, chúng ngày càng trở nên hỗn loạn hơn, khám phá tất cả các loại cấu hình mà chúng có thể khám phá cho đến khi sự rung lắc dừng lại, và hộp được mở ra để lộ các đồng xu cấu hình một cách ngẫu nhiên. Với khoảng một nửa số xu hướng lên và một nửa hướng xuống, chúng ta có thể mong đợi thấy điểm cuối ngẫu nhiên nửa lên, nửa xuống này, bất kể cách chúng ta sắp xếp các đồng xu đầu tiên trong hộp như thế nào. Bên trong máy tính lượng tử Sycamore của Google, chúng ta có thể xem các qubit của bộ xử lý lượng tử giống như chúng ta xem các đồng tiền của mình. Tương tự như cách các đồng tiền có thể là đầu hoặc đuôi, qubit có thể là một hoặc không, hai vị trí có thể có trong hệ thống hai trạng thái, hoặc một sự kết hợp kỳ lạ giữa các xác suất của cả hai trạng thái, được gọi là chồng chất. Điều kỳ lạ về tinh thể thời gian là không một lượng lắc nào hoặc chuyển động từ trạng thái này sang trạng thái khác có thể chuyển qubit của tinh thể thời gian sang trạng thái năng lượng thấp nhất. Đó là một cấu hình ngẫu nhiên, họ chỉ có thể lật nó từ trạng thái bắt đầu sang trạng thái thứ hai, sau đó quay lại lần nữa. Theo nghĩa này, một tinh thể thời gian giống như một con lắc không ngừng lắc lư. Trên thực tế, không có cách nào để một vật thể quy mô lớn hoạt động như một tinh thể thời gian mà không nghe có vẻ vô lý. Bởi vì các quy tắc duy nhất cho phép các tinh thể thời gian tồn tại là các quy tắc ma quái và siêu thực, chi phối thế giới của cơ học lượng tử. Trong thế giới lượng tử, các vật thể hoạt động giống như các hạt điểm và các sóng nhỏ cùng một lúc, với độ lớn của các sóng này trong bất kỳ vùng không gian nhất định nào đại diện cho xác suất tìm thấy một hạt tại vị trí đó. Nhưng tính ngẫu nhiên, chẳng hạn như các khiếm khuyết ngẫu nhiên trong cấu trúc của tinh thể hoặc một sự ngẫu nhiên được lập trình trong cường độ tương tác giữa các qubit, có thể khiến sóng xác suất của hạt tự hủy bỏ ở mọi nơi ngoài một vùng rất nhỏ. Gốc rễ ở chỗ là không thể di chuyển hay thay đổi trạng thái hoặc nhiệt hóa với môi trường xung quanh, khiến hạt trở nên cục bộ. Các nhà nghiên cứu đã sử dụng quá trình bản địa hóa này làm nền tảng cho thử nghiệm của họ. Sử dụng 20 giải nhôm siêu dẫn cho các qubit, các nhà khoa học đã lập trình mỗi giải này thành một trong hai trạng thái khả dĩ. Sau đó, bằng cách chiếu một chùm tia vi-ba lên các giải, họ có thể điều khiển các qubit chuyển sang trạng thái lật. Các nhà nghiên cứu lặp lại thí nghiệm trong hàng chục nghìn lần chạy và dừng lại ở các điểm khác nhau để ghi lại trạng thái mà các qubit của họ đang ở trạng thái nào. Những gì họ phát hiện ra là bộ sưu tập các qubit của họ chỉ lật qua lại giữa hai cấu hình, còn các qubit thì không. Họ cũng nhìn thấy một manh mối quan trọng rằng tinh thể thời gian của họ là một giai đoạn của vật chất. Đối với một cái gì đó được coi là một giai đoạn, nó thường phải rất ổn định khi đối mặt với những biến động. Chất rắn sẽ không tan chảy nếu nhiệt độ xung quanh chúng thay đổi một chút.
Các dao động nhẹ cũng không làm cho chất lỏng bay hơi hoặc đóng băng đột ngột. Theo cách tương tự, nếu chùm tia vi-3 được sử dụng để lật các qubit giữa các trạng thái được điều chỉnh gần bằng nhưng hơi lệch khỏi độ chính xác cần thiết cho một cú lật hoàn hảo, thì các qubit vẫn bị lật sang trạng thái khác. Một dấu hiệu khác của việc chuyển từ giai đoạn này sang giai đoạn khác là sự phá vỡ đối xứng vật lý. Ý tưởng rằng các định luật vật lý là giống nhau đối với một vật thể tại bất kỳ thời điểm nào trong thời gian hoặc không gian. Là một chất lỏng, các phân tử trong nước tuân theo các định luật vật lý giống nhau tại mọi điểm trong không gian và theo mọi hướng. Ví dụ, nhiệt độ của nước hạ xuống đủ để nó biến đổi thành băng, và các phân tử của nó sẽ chọn các điểm đều đặn dọc theo cấu trúc tinh thể hoặc mạng tinh thể để tự sắp xếp theo chiều ngang. Đột nhiên, các phân tử nước có các điểm ưa thích trong không gian để chiếm giữ, và chúng để chống các điểm khác, thì tính đối xứng không gian của nước đã bị phá vỡ một cách tự nhiên. Cũng giống như cách mà băng trở thành tinh thể trong không gian bằng cách phá vỡ theo đối xứng không gian, các tinh thể thời gian trở thành tinh thể theo thời gian bằng cách phá vỡ theo đối xứng thời gian. Lúc đầu, trước khi chúng chuyển thành pha tinh thể thời gian, hàng qubit sẽ trải qua một sự đối xứng liên tục giữa tất cả các thời điểm trong thời gian. Nhưng chu kỳ tuần hoàn của chùm vi sóng cắt các điều kiện không đổi mà qubit trải qua thành các gói rời rạc, làm cho đối xứng do chùm áp đặt trở thành đối xứng dịch thời gian rời rạc. Sau đó, bằng cách lật qua lại với 2 lần chu kỳ bước sóng của chùm tia, các qubit phá vỡ theo đối xứng dịch thời gian rời rạc do laser áp đặt. Chúng là những đối tượng đầu tiên mà chúng ta biết có thể làm được điều này. Tất cả những điều kỳ lạ này làm cho các tinh thể thời gian trở nên giàu tính vật lý mới, và sự kiểm soát mà Sycamore cung cấp cho các nhà nghiên cứu ngoài các thiết lập thử nghiệm khác có thể khiến nó trở thành một nền tảng lý tưởng để nghiên cứu thêm. Tính mới về mặt lý thuyết của các tinh thể theo một cách nào đó là con dao hai lưỡi, vì các nhà vật lý hiện đang vật lộn để tìm ra các ứng dụng rõ ràng cho chúng. Nhưng theo một nghĩa khác, ứng dụng lớn nhất của tinh thể thời gian có thể đã ở đây. Chúng cho phép các nhà khoa học thăm dò ranh giới của cơ học lượng tử. Nếu bạn không tìm thấy thứ gì đó trong tự nhiên, thì không có nghĩa là nó không tồn tại. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!